你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？ Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不忍失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我受害。把我口口聲聲的說，到頭來結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？ Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不忍失敗。我不會流淚，沒時間後悔。Yeah yeah， 地上再多陷阱，我也得站起來。同你講得嘥氣，我真係冇覺得閒。等我好消息，到時你冇得彈。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。就算有困難，都向前行。Chuyện quà giải dụ của bác gái tới đâu rồi? Ký hợp đồng mới 4 năm với giá thuê cũ. Có lợi vậy? Lợi hại. Ban đầu chỉ còn nói người ta không có ý chí, không có thực lực. Bây giờ đã chứng minh bảo đao chưa lục rồi. Đây chỉ có thể gọi là thuyền lũng còn đinh 3 phân thôi. Còn nữa nha, nếu tên họ Trương đó không giở trò thì ảnh không có dịp xông lên rồi. Cho nên lần này á không thể nói là bản lĩnh của ảnh được. Hèn gì người ta nói lòng dạ phụ nữ như là kim đáy biển vậy. Dù gì ảnh cũng là thần tượng trước đây của chị mà, còn cả thắng cho bác gái nữa. Trong lòng của chị chỉ nghĩ đến người đàn ông khác thôi. Em làm ơn đi, đừng có nói lớn tiếng như vậy mà. Nếu có người biết á, trước đây chị xem tên thô lỗ đó là thần tượng, chị làm sao lăn lộn ở Trung Hoàng nữa. Luật sư Tưởng kìa. Đã nói là chị làm bộ mà. Nếu để cho chị gia nhập được nhóm luật sư của ông Tưởng, em đừng trách chị không chiếu cố em đó. Nếu chị quen được con của vua đá quý, tới lúc đó em sẽ xin chị đưa em qua làm quen với những anh em chưa kết hôn của ảnh. Ê, luật sư Tưởng kìa. Còn chọc chi nữa? Thiệt đó. Chào luật sư Tưởng. Thật ra tôi có một ý tưởng về vụ án của Trần Vĩ Phong. Victor có giao bản kiến nghị của tôi cho ông chưa? Không biết ông có xem qua chưa? Hàng ngày có rất nhiều luật sư gửi bản kiến nghị đến cho tôi. Không biết phần nào là của cô. Không sao đâu, nói trực tiếp với ông cũng vậy thôi. Tôi cho rằng Ê, tôi thấy lưng cô là nhận ra cô rồi, nhưng gương mặt thì không nhận ra. Chà, gương mặt cô sao đẹp vậy? Cô đến đây uống nước. Tôi đến nữa. Thật ra tôi không phải là dạng trứng cá gì đó đâu. Chẳng qua nhà tôi trước đây bán cá viên mà thôi. Phải đó. Ông chủ, cái viên cổ làm rất là ngon, rất dai. Cả Thâm Thủy Bộ đều biết, rất nổi tiếng đó. Tôi rất tính đến Thâm Thủy Bộ. Hey, vậy thật ông không có lộc ăn rồi hả? Tôi phải đi đây, tôi còn đi giao hàng nữa. Thật ngại quá. Chúng ta mới nói đến vụ án của Trần Vĩ Phong. Thầy của cô là ai? Delanma, Mã Địch Luân. Tên thì có nghe. Tôi có nghe tên Delanma, nhưng hình như không có vụ nào lớn. Xin lỗi, tôi đã hẹn bạn ở trên lầu. Luật sư Tưởng, tôi không làm mất nhiều thời gian của ông đâu. Quy tắc của nhà hàng, chỉ có khách VIP mới được lên lầu. Xin lỗi. Xin chào. Lâu rồi không gặp. Xin chào. Bánh đắt hàng nhé. Nè, là ba. Chuyện gì chú Tông? Dạo trước tôi bị thưa nhổ khạc bừa bãi. Có thoát tội được không vậy? Thật ra chú có nhổ hay không? Tôi nhổ trong thùng rác thôi mà. Vậy dĩ nhiên là thoát được rồi. Cậu nói thoát được phải không? Lát nữa lên văn phòng của cậu có cầu giải quyết. Hả? Ba số 9 hả? Phải rồi, có người tái lầu ở ngã tư đường Trường Phát và Thuận Ninh ở Thâm Thủy Bộ đó.
Mau cho người đến nghe. Cảm ơn. Đúng rồi, cảm ơn. Sao vậy? Sao té từ trứng xuống vậy? Chú Căng. Chú Căng, sao chú ở đây? Tôi đã giết người. Ông nói ông giết người có phải không? Cứ nói sự thật là được. Phải. Thường Thu Bình là gì của ông? Cô làm việc ở công ty của ông Mã, ông chủ của tôi. Bà Mã. Tôi không muốn giết cổ đâu. Tôi chỉ muốn hồn cổ. Đừng có đeo theo ông Mã nữa. Là bà Mã gọi điện dặn tôi giết cổ. Bà Mã là ai? Tên là gì? Bà Mã là bà chủ của tôi, Mã Trác Nhĩ Đức. Ý của ông là Mã Trác Nhĩ Đức sai khiến ông giết nạn nhân. Bà Mã đứng tốt với tôi. Cô là đại ân nhân của tôi đó. Bây giờ chúng tôi hỏi ông, có phải Mã Trác Nhĩ Đức sai khiến ông giết người hay không? Tôi không biết. Tôi không biết. Tôi không biết gì hết. Tôi không biết gì hết. Đừng có hỏi tôi nữa. Tôi không biết gì hết. Khẩu cung của chú Căng rất lộn xộn. Lúc thì nói bà Mã sai khiến ông giết người, lúc thì nói không biết gì hết. Có phải bị người ta sai khiến không cũng được. Phía cảnh sát sẽ kiện ổng tội mưu sát. Anh Thường hãy bình tĩnh lại đi. Sao mấy người còn không bắt Mã Trác Nhĩ Đức đi? Bà đã giết chị của tôi. Bà đã giết chị của tôi. Chào anh Thường, chúng tôi là luật sư đại diện của ông Lê Mộc Căng. Hôm nay đến tìm anh là muốn tìm hiểu vụ án của chị anh. Tại sao anh lại cho rằng bà Mã sai khiến chú Căng giết chị anh? Người phụ nữ đó nói chị tôi quyến rũ chồng của bà điên rồi. Là chồng của bà theo đuổi chị tôi. Nhưng chị tôi chưa bao giờ đếm xỉa tới ổng. Người đàn bà đó quản thúc chồng mình không được, còn ác tôi nổi hẹn chị tôi ra đàm phán, tát chị tôi một cái, còn gửi tôi hăm dọa tới. Anh nói không phải người đàn bà đó giết chị tôi thì còn ai nữa đây? Anh Thường à, bình tĩnh đi. Có gì từ từ nói, bình tĩnh lại. Phải rồi. Vậy anh còn giữ những lá thư hăm dọa đó hay không? Còn tôi lo chị tôi thấy lại những tấm hình này, cho nên cất đó ở trong tiệm. Chị tôi chết rất oan ức. Lê Mộc Căng chẳng qua chỉ là người chết thế, bà ấy mới là hung thủ. Mấy anh phải đòi lại công bằng cho chị của tôi. Bắt người đàn bà đó phải ngồi tù. Em trai của nạn nhân từ đến nhà bà phải không? Có phải vậy không vậy? Nói về lời đi. Không phải gì không mà nói vậy. Nói về lời đi. Dạ món này ngon quá. Ý, hình như là Mã Trác Nhĩ Đức kìa. Cổ xuất hiện ở đây có gì lạ đâu. Cổ là chủ tịch của hội phụ nữ. Hội phụ nữ ở trên lầu thôi mà. Cổ đang bận như vậy, chúng ta đừng qua đó chào hỏi hay hơn. Chúng ta đi vòng qua đó đi. Không biết về lời đi. Các bạn ký giả, bà Mã là người làm vợ, chồng bị đồn dụng trộm bên ngoài. Bà đã buồn lắm rồi, giờ còn bị cho là mưu sát, tinh thần bị quấy nhiễu lớn hơn. Nếu các bạn đối với bà như vậy thật bất công với bà. Xin lỗi, chúng tôi không trả lời. Cô là gì của bà Mã vậy? Hai người có quan hệ gì vậy? Phải đó, nói về lời đi. Nói về lời đi cô. Bà Mã, cô Mã. Lúc nãy thật sự cảm ơn cô. Nếu như không được cô giúp, tôi thật không biết bị họ đeo bám cho đến lúc nào nữa. Đừng khách sáo. Tôi chỉ thấy chướng mắt, đám ký giả quá đáng vậy thôi nên mới lên tiếng. Mong bà đừng trách. Dĩ nhiên là không rồi. Lúc nãy cô nói rất hay. Tôi chỉ là nghĩ sao nói vậy thôi. Là phụ nữ với nhau, tôi rất hiểu tâm trạng hiện giờ của bà Mã. Cô hiểu. Mặc dù là tôi chưa kết hôn, nhưng mà tôi từng cặp bồ. Tôi rất hiểu là người phụ nữ rất lo cho người đàn ông bên cạnh mình có cầu tiến hay không, nhưng mà lại rất lo anh quá cầu tiến. Cũng như là bà Mã đây. Ông Mã là người kinh doanh thành đạt, chắc chắn có rất nhiều cô gái chủ động tiếp cận. Nhưng bà Mã đây có tên có tuổi, lại có học thức. Vì bảo vệ gia đình của mình, bà mới bất đắc dĩ chủ động tiếp xúc với đối phương, xin cổ dừng tay. Nhưng mà như vậy không có nghĩa bà nói lời hăm dọa cổ, thậm chí sai người giết cổ. Nếu người bên ngoài ai cũng nghĩ được như cô thì tốt rồi. Thật ra chú Căng là tài xế của tôi.
Ông ấy đã làm cho tôi nhiều năm. Ông là người rất đáng để cho tôi tin cậy. Cho nên tôi có chuyện gì không vui, tôi đều tâm sự với ông ấy như một người bạn. Ngay cả chuyện của nạn nhân. Nhưng tôi không thể ngờ được ông ấy lại giết người, còn nói tôi là chủ mưu. Sao ông ấy lại đối xử tôi như vậy chứ? Theo tôi suy luận, chắc chú Căn thấy chướng mắt mới ra mặt giùm cô. Nhưng việc xảy ra rồi, lo là bị phán tù chung thân, cho nên mới kéo cô vào cuộc. Nghe giọng điệu của cô, hình như cô là luật sư. Bà Mã thật là sáng suốt. Nếu có việc gì giúp được cho bà, hãy gọi tôi một lúc. Chris Wong. Bà Mã Trác Nhĩ Đức, cảnh sát chúng tôi nghi ngờ bà có liên quan đến một vụ án mạng, muốn mời bà về hợp tác điều tra. Bà Mã, lúc này bà nên thông báo với luật sư của bà. Từ thời khắc này trở đi, cô chính là luật sư đại diện của tôi. Không thành vấn đề. Dì của em có nói là giới thiệu chị gia nhập hội phụ nữ đó, không cần tìm bà Mã rắc rối gì đâu. Dì của em sao mà ấu trĩ như vậy? Chẳng lẽ nói với dì á, chị là người xảo quyệt uống nước, cái gì thật ra là muốn bắt cầu gặp bà Mã để tự giới thiệu mình hay sao chứ? Ai biểu đại pháo của chị không phải là sản phẩm của sự nổi tiếng chứ. Muốn làm vụ lớn á, dĩ nhiên phải chủ động tấn công rồi. Chỉ cần chị cải thắng vụ này á, lúc đó một cú nổi tiếng khắp nơi, nghĩa là không làm gì cũng có người tự tìm đến. Nhưng mà trước hết phải bắt cả người thua lỗ này đã. Chào. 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 Ê, thật ngại quá rồi. Không quen thức sớm cho nên sáng thức dậy không có kịp đánh răng. Cảm ơn. Không phải chứ. Trời. Cô cũng giỏi thiệt ha. Vậy mà cũng để cô tiếp cận được bà Mã. Phải đó. Tôi là thừa cơ tìm mối làm ăn đó. Vậy thì sao? Dù sao cũng tốt hơn anh. Chó ghẻ không trèo qua tường. Cô tưởng là tôi chế nhạo cô hả? Tôi đang khen cô đó. Công ty của chồng bà Mã có cả nhóm luật sư danh tiếng. Người nào cũng là người nổi tiếng, nhưng lại nhắm trúng người mới như cô vậy. Thứ nhất, tôi không phải là người mới. Tôi đã lấy bằng đại luật sư mấy năm rồi, và có không ít kinh nghiệm. Chỉ là không nổi tiếng thôi. Thứ hai, bà Mã tại sao lại chọn tôi? Vì tôi cũng có ưu thế của mình. Chẳng hạn như tôi là phụ nữ, tôi hiểu cảm nhận của bà ấy. Cô lại tưởng tôi nói móc cô nữa hả? Tôi không có. Giống như trước đó cậu ấy có nói, có khi nào vì bà Mã giết người tình của chồng, cho nên không tin nhóm luật sư của chồng mà mời cô. Tôi đã la nó hết trận rồi. Tôi nói suy nghĩ như vậy là đã phủ định năng lực của cô. Em nói đi, có phải anh từng nói vậy không? Em... Anh đừng có ở đây làm chuyện ly gián nữa. Tôi tuyệt đối tin tưởng thân chủ của tôi không có sai khiến thân chủ của anh đi hành hung. Còn vì sao bà ấy mời tôi, hoàn toàn do tin tưởng khả năng của tôi thôi. Anh thích nghiên cứu thân chủ của tôi, vì sao mời tôi như vậy á? Chỉ bằng anh dành nhiều thời gian chuẩn bị cho mình thì hay hơn. Nè, lần này tôi đâu có nói gì đâu. 7 năm không ra tòa, còn không biết soi xét lại mình, còn đưa ra bản mặt khiến cho người ta thấy ghét như vậy. Anh coi chừng chuyện cũ tái diễn, bị người ta đuổi ra khỏi tòa, làm thân chủ của anh cũng bị liên lụy. Anh họ hả? Nếu như anh bị đuổi ra khỏi tòa, em sẽ không đưa ra phản đối đâu đó. Vậy sao? Nè, bằng chứng của anh không đủ lại không có hiệu lực, anh còn dám trình lên tòa. Bằng luật sư của anh lấy bằng cách nào vậy? Phế thải. Còn ông nữa, ông có biết xét án hay không vậy? Khẩu cung như vậy mà cũng chấp nhận nữa. Ông không có não hả? Đúng là phế thải. Bổn tòa phải thưa anh tội xem thường tòa án. Cảnh sát, lôi người này ra ngoài. Không cần, tôi tự đi. Không được đụng tôi. Tôi mới là người không có rảnh làm việc với đám phế thải mấy người. Phế thải, phế thải, phế thải.
Trời ơi, mùi gì vậy? Lông não. Bắt đầu. Hồ sơ số KCCC 1560/10, Chính phủ Hồng Kông khởi tố bị cáo thứ nhất Lê Mộc Căng liên quan đến tội mưu sát và bị cáo thứ hai Trác Nhĩ Đức liên quan đến việc đồng mưu hoặc sai khiến mưu sát cô gái Thường Thu Bình. Tóm tắt vụ án, ngày 30 tháng 7 năm nay, cô Thường Thu Bình bị phát hiện ngã chết ở số 230 đường Thuận Ninh, Thăm Thủy Bộ. Báo cáo nghiệm thi chứng thực, nạn nhân chết do tim bị vật nhọn đâm thủng dẫn đến tim ngừng hoạt động, mất máu quá nhiều và từ trên cao rớt xuống mà chết. Sau đó bị cáo thứ nhất và thứ hai lần lượt bị cảnh sát bắt giữ, tố cáo tội danh như trên. Thưa quý tòa, tôi đại diện cho thân chủ của tôi đồng ý án tình bên khống đã nói. Nhưng mà đương sự của tôi trong thời gian xảy ra vụ án từng nhận điện thoại của bị cáo thứ hai. Dưới sự ra lệnh và đe dọa của cô ấy mới lỡ tay giết chết nạn nhân. Trước đó không hề có ý đồ gây án, cho nên không cấu thành tội danh mưu sát. Vì vậy, tôi đại diện thân chủ của tôi Lê Mộc Căng phủ nhận tội danh. Thưa quý tòa, tôi đại diện cho thân chủ Trác Nhĩ Đức của tôi phủ nhận tội danh. Theo lời khai của bên khống cung cấp, không có điều nào chứng minh hoặc chỉ ra cái chết của nạn nhân có liên quan trực tiếp đến thân chủ của tôi cả. Cho dù thân chủ của tôi có gọi điện cho Lê Mộc Căng, có lẽ lời khai của em trai nạn nhân chỉ là lời nói phiến diện mà thôi. Không có chứng cứ xác thực chứng minh trước khi xảy ra án mạng, thân chủ của tôi chính miệng sai khiến Lê Mộc Căng giết nạn nhân. Cho nên tôi khẩn xin quý tòa phán quyết thân chủ tôi tội danh không thành lập, hủy tội danh. Bổn tòa chấp nhận lời khai của bên khống cung cấp, phán quyết bản án thành lập. Do bị cáo thứ nhất, thứ hai phủ nhận tội danh, hồ sơ chuyển lên tòa án tối cao xếp ngày chờ phán xét. Bị cáo thứ nhất Lê Mộc Căng không được bảo lãnh, dẫn đến lệnh chi giác tạm giam. Bị cáo thứ hai Trác Nhĩ Đức không được bảo lãnh, dẫn đến trại tạm giam của nữ ở Đại Lãm. Thưa quý tòa, do thân chủ của tôi là người nổi tiếng trong xã hội và có bệnh sử phát bệnh tim, trong thời gian bắt giữ đã đối diện với áp lực tinh thần nặng nề, có nguy cơ phát bệnh tim bất cứ lúc nào, cho nên thân chủ của tôi yêu cầu chuyển đến tạm giam ở phòng bệnh của bệnh viện. Quan tòa, tôi không muốn đến sở tạm giam, tôi không đi đâu. Em à, quan tòa, cho tôi thực tình bệnh tim bộc phát, ông đưa cô tới bệnh viện đi. Thưa quan tòa, thân chủ tôi thình lình không được khỏe, cần đưa đến bệnh viện chữa trị. Bà sao rồi? Thư ký gọi xe cấp cứu. Nè, có thấy không? Thời gian phối hợp rất tốt, chắc chắn được huấn luyện chuyên nghiệp. Anh không có nói bà Mã, anh nói chú Căng kìa. Bà Mã hãy yên tâm, qua chẩn đoán ban đầu của bác sĩ, họ đều cho là cô nên ở lại bệnh viện để theo dõi, tạm thời không đưa cô đến trại tạm giam. Nhưng trốn được một lúc, không trốn được cả đời. Cái giải bên ngoài sao rồi? Tôi không thể để họ chụp được với bộ dạng tôi bây giờ. Bà Mã, tôi nghĩ bà chuẩn bị sẵn tâm lý đi. Báo chí ngày mai nhất định có nhiều bài viết đó. Đại luật sư Dương, tôi đã nói rồi là vì chú Căng ra mặt thay tôi cho nên mới giết người. Tôi nghĩ sao cũng không hiểu, sau khi ổng bị bắt sao lại kéo tôi vào cuộc chứ. Tôi vô tội mà. Bà Mã, thật ra cho đến bây giờ, chứng cứ xác thực của bên khống chỉ là khẩu cung và những số đã gọi đến cho chú Căng. Trong lòng chú Căng vốn đã có vấn đề. Nếu không có nghi điểm nào để gán tội cho bà, tôi nghĩ là không thể nào. Huống chi muốn lật mặt nhân chứng nói dối, tôi tuyệt đối có lòng tin. Thấy cô có lòng tin như vậy, tôi yên tâm rồi. Bà xã. Ông à, bên trong là tội phạm tạm giam, ông không được đến gần cổ. Họ là vợ chồng, có quyền gặp mặt. Có quyền thì có quyền, nhưng như vậy là không đúng quy tắc. Sư tỷ à, du di một chút được không? 15 phút thôi. Không được có tiếp xúc thân thể. Em à, em không sao chứ? Cho dù bây giờ không sao, còn bị quan tòa hành hạ như vậy nữa, em thật không biết còn chịu đựng được bao lâu nữa đây. Tất cả cũng lỗi tại anh, khi nên tin đồn chú quà lớn như vậy. Anh cũng đâu ngờ sẽ ra nông nổi này. Nhưng em yên tâm, cho dù có tốn bao nhiêu tiền, tốn bao nhiêu nhân lực vật lực, anh cũng sẽ cải thắng vụ này cho em. Ông Mã, thật ra vụ án này then chốt nhất là thái độ của ông. Thái độ của tôi?
Bây giờ trong lòng mọi người đều đang suy nghĩ rốt cuộc Mã có sai khiến Lê Mộc Căng đi giết người tình của ông không. Nhưng mà bây giờ đang chầm chầm vào ông, coi ông có tin vợ ông là vô tội hay không thôi. Dĩ nhiên là tôi tin vợ tôi rồi. Cũng có gì tin đồn nhảm nhí bà đi sai chú Căng giết người không. Nhưng điều quan trọng nhất là tôi và Từ Thu Bình đó không có bất cứ quan hệ thân mật nào hết. Em à, em yên tâm. Luật sư trong công ty của anh, người nào cũng là đại luật sư lâu năm. Họ nhất định rửa sạch tội cho em. Không cần phiền đến nhiều luật sư. Luật sư giỏi, chỉ cần một người là đủ rồi. Em rất có lòng tin với luật sư Dương. Hơn nữa em tin pháp luật là công chính. Chỉ cần em trong sạch thì không cần đại luật sư danh tiếng để cố giữ sĩ diện. Còn bằng không, người bên ngoài chỉ biết nói là em chột dạ phải có một nhóm luật sư chống đỡ cho em. Được rồi, luật sư Dương, vụ án của bà xã tôi nhờ cô hết. Nếu cô có cần gì cứ việc lên tiếng, tôi ủng hộ hết mình. Ông Mã, tôi xin cảm ơn ông trước. Ông yên tâm đi, tôi và luật sư Trương sẽ làm hết sức mình, không làm cho ông bà phải thất vọng đâu. Cạn. Còn chưa thắng kiện, cạn cái gì chứ? Chỉ còn thiếu em một bữa đó. Việc hôm nay phải chúc mừng là bà Mã không chịu cho ông Mã mời nhóm luật sư. Vừa rồi nghe ông Mã nói sẽ quy động nhóm luật sư của mình, chỉ giống như là lông nhíp dựng đứng lên như vậy đó. Chị chỉ vì vụ án này vừa lớn vừa có tiếng vang cả nước thì mới khẩn trương như vậy thôi. Nếu ai cũng đến chia sức hết, vậy thì còn gì đâu. Chị làm sao gây dựng tên tuổi chứ. May mà bà Mã xem trọng chị nha. Nếu như bà ấy mà mời chị việc bên ngoài, chị cũng không nói được gì đâu. Em phải nói là may mà bà ấy sáng suốt tin tưởng chị, không mời người khác đến phá rối sách lược của chị để biện hộ cho bà ấy. Còn bằng không, bà ấy chỉ tự chuốc rắc rối thôi. Biết chị giỏi rồi. Cô quả thật cũng giỏi thiệt. Bình thường những gì bà Mã dùng nhằm mặt đều là hàng hiệu, nhưng ai ngờ lần này vụ mưu sát nghiêm trọng tới như vậy, lại không dùng luật sư danh tiếng, làm cho tôi cũng bất ngờ. Như cũ đi. Dạ được. Vậy có cần mua cái mắt kiến hiệu cho anh không hả Victor? Bỏ đi. Không phải cô đã hứa đi vũ hội với tôi sao? Kết quả vẫn là lỡ hẹn thôi. Chị để người ta leo cây hả? Anh không có bỏ ra, tôi cũng không được gì. Chắc không được cho là làm trái lời hứa chứ. Tôi biết tôi không sắp xếp cho cô gặp được thầy tôi, khiến cô rất thất vọng. Nhưng lần này cô giành được vụ kiện của bà Mã. Cho dù không có thầy tôi chiếu cố, cũng đâu có tổn thất gì. Thôi bỏ đi. Trải qua việc này tôi cho rằng tự nhờ mình là tốt nhất. Nhờ người khác thì cũng không có chắc lắm đâu. Nhưng mà đối thủ lần này của cô cũng không phải vừa gì. Dù gì 7 năm trước luật sư La cũng từng nổi tiếng trong giang hồ. Anh bấy môn 7 năm, lần này tái xuất chắc chắn không hề có sơ hở. Hiện giờ cả giới luật sư đều đang coi ảnh xuất chiêu, coi ảnh còn bao nhiêu phần thực lực của trước đây. Anh có bao nhiêu thực lực thì tôi không biết. Trò gian trá thì rất nhiều. Ý, có bộ hình như cô đã giao đấu với ảnh vậy. Bác gái gặp chuyện, thà mời ảnh giúp đỡ, cũng không giờ con gái của mình giúp đó. Chỉ cuối cùng anh có thắng không? Anh coi bộ dạng không phục của chị là biết rồi. Vụ đó nhỏ đến vô vị, cho dù để chị cãi cũng sẽ thắng thôi. Cô không cần phải tức tới như vậy. Ngay cả thầy của tôi cũng khen ảnh, nói 7 năm trước về mặt kỹ thuật chưa từng thua vụ nào. Kiện cáo thắng là thắng, thua là thua. Cái gì là về mặt kỹ thuật chưa từng thua vậy? Có nghĩa là Lê Mộc Căng giết người có chứng cứ xác thực, nếu bị phán mưu sát thì tôi thắng. Nhưng nếu người họ La đó có thể cải mưu sát thành ngộ sát, cuối cùng Lê Mộc Căng bị phán tội, tên họ La đó cũng đâu có thua hết đâu. Nói một cách đơn giản, nghĩa là thua ít tức là thắng. Chà. Mấy người nói họ La đó giỏi như vậy, có thật không đó? Nè, 7 năm trước anh từng thắng một vụ, cả ngành luật sư đều cho là vụ không thể thắng được. Cái gì là vụ không cải thắng được? Anh có nghe người tên Trần Vĩ Phong không? Trần Vĩ Phong là người rất giàu có, thường đến đây giết thời gian đó. Ba người khỏi nhìn chung quanh, mỗi lần ông tới đều lên lầu VIP hết. Năm đó Trần Vĩ Phong bị thưa vì hãm hiếp không được mà giết bạn gái của ổng, nhưng chứng vật chứng có đủ. Mọi người đều cho là không thắng được. Nhưng mà luật sư La vì tìm ra nghi điểm hợp lý đã rảo một vòng để tấn công người anh của nạn nhân đó. Anh mở miệng ra là nói thân chủ của tôi có động cơ giết người, nhưng là anh của nạn nhân. Anh có thừa nhận có lòng yêu mến nạn nhân không? Tôi không biết anh đang nói gì. Nạn nhân khi còn sống nhiều lần khiếu nại bị anh quấy nhiễu, nói anh nhiều lần bày tỏ với cổ. Có hay không? Có hay không? Không, tôi không có làm vậy mà. Anh muốn xâm hại nạn nhân, nạn nhân chống cự, anh vì yêu thành hận giết chết nạn nhân, sau đó đổ tội cho thân chủ của tôi. Tôi không muốn làm vậy đâu.
Nhưng tôi thật sự không kiềm chế được mình. Tôi đã quá yêu cổ. Vậy anh của nạn nhân có phải là hung thủ thật không? Ai là hung thủ, sự thật thế nào, đến giờ vẫn còn là một câu đố. Vì phía cảnh sát tới cuối cùng vẫn chưa đủ chứng cớ khởi tố anh của nạn nhân. Trần Vĩ Phong vì tìm được ghi điểm hợp lý mà vô tội được thả. Chứng cứ xác thực vẫn có thể làm cho tên đó thoát tội. Hèn gì mà mọi người nói họ La đó lợi hại. Có điều lợi dụng anh của nạn nhân, điểm này thật là quá thất đức. Hình như ba người rất đồng tình với họ La đó. Đứng ở lập trường của luật sư, biểu hiện lần đó của anh có thể nói là gương mẫu, hoàn toàn đánh gục binh khốn bằng kỹ thuật. Vì nghĩa là sao chứ? Còn nữa, nạn nhân chết vô cớ như vậy thật là không công bằng. Cạn đi. Trại tạm giam Lệ Chi. Luật sư La, bà Mã sao rồi? Tim bà ấy không sao chứ? Không sao, còn đập. Nhưng tình trạng của chú tệ hơn đó. Ý của luật sư là vụ án của chú được giao lên tòa án tối cao. Nếu tội mưu sát của chú thành lập, nhất định bị phán tù chung thân. Tù chung thân? Có nghĩa là phải ngồi tù suốt cả đời. Sau này không được ra ngoài với vợ của tôi rồi. Với tuổi tác của chú bây giờ, nếu như bị phán tù chung thân thiệt, khả năng này rất là lớn. Do nhân vật mấu chốt trong vụ án này là chú, lại là bị cáo thứ nhất, cho nên bất kể là bên khống hoặc là luật sư biện hộ của bà Mã đều nghĩ mọi cách tìm chỗ hở của chú để công kích chú. Cho nên là tôi hy vọng chú hãy kể lại quá trình giết người và chuyện trước đó một cách thật rõ ràng cho tôi nghe. Tôi đã kể rồi. Tôi chỉ là ra mặt giùm bà Mã thôi, để mới đi hỏi tội cô gái đó. Chú chỉ là tài xế của bà Mã thuê về thôi. Tại sao phải ra mặt giùm cho bà ấy? Nói thật chứ, tôi không trình độ, không thông minh. Bà Mã chịu cho tôi theo bà nhiều năm như vậy. Hơn nữa mỗi năm đều tăng lương, cuối năm lại phát lì xì. Bà Mã biết vợ của tôi bị bệnh ở dưới quê, còn bỏ tiền bỏ sức mua đồ bổ cho tôi. Làm chủ được như vậy cũng là có tình có nghĩa rồi. Đâu coi bà Mã như là cha mẹ tái sanh của tôi vậy đó. Hồi nãy chú nói là vì ra mặt giùm cho bà Mã mà đi hỏi tội cô gái đó. Chú kể tiếp đi. Tôi nhớ có một hôm tôi lái xe đưa bà Mã đến nhà ở Cửu Long Đường. Nào ngờ khi chúng tôi tới biệt thự thì thấy trợ lý của ông Mã, cũng chính là hồ ly tinh Thường Thu Bình đó. Cô bước ra từ cửa biệt thự, tóc tai rối bời, còn vừa đi vừa sửa lại áo nữa. Khỏi hỏi cũng biết, chắc chắn đã làm việc đó với ông Mã trong biệt thự rồi. Bà Mã nhìn thấy rất giận, nhưng lại không muốn gây lớn chuyện, cho nên không có hỏi tội ông Mã ở đó. Sau đó bà Mã hẹn riêng Thường Thu Bình ra gặp mặt, khuyên cổ rời khỏi ông Mã, còn chuẩn bị sẵn tờ chi phiếu để đuổi cổ đi nữa. Đâu ngờ hồ ly tinh đó không có chịu, còn nói gì đó với bà Mã nữa, là bà Mã giận đến tát cổ một cái. Sau đó ngày nào bà Mã cũng rửa mặt bằng nước mắt, khóc kể lể với tôi, nói là cô gái đó không chịu nhận chi phiếu của bà, còn nói là bà Mã đã già nhăn nheo, không thể đấu với cổ. Cổ sẽ làm đến ông Mã ly dị với bà cưới cổ. Tôi nghe xong rất giận. Tôi cảm thấy bà Mã rất là tội nghiệp, không ai giúp được bà hết. Bà Mã nói với tôi ân trọng như núi vậy, tôi phải trả ơn. Cho nên tôi nói với bà Mã là sẽ ra mặt giùm cho bà. Tôi phải ngăn cản cô gái đó quyến rũ ông Mã. Tôi đến đợi dưới lầu nơi Thường Thu Bình làm việc. Vừa thấy cổ xuất hiện, liền nói ông Mã muốn gặp cổ, dìu cổ lên xe. Không phải ông Mã muốn gặp tôi sao? Ông Mã đâu? Tôi cảnh cáo cô đừng có phá hoại hạnh phúc gia đình của ông Mã nữa, bằng không tôi đánh nát mặt của cô. Nào ngờ cuối cùng tôi đã giết cô ấy. Nào ngờ cuối cùng tôi đã giết cô ấy? Sao gọi là nào ngờ cuối cùng tôi đã giết cô ấy vậy? Vậy nghĩa là cuối cùng tôi đã giết cổ đó. Chú Căn à, vừa rồi tụi con nghe rõ ràng chú nói chỉ là muốn hù nạn nhân thôi. Nhưng mà ở trong đó đã xảy ra chuyện gì mới khiến cho chú giết cổ vậy? Căn cứ theo khẩu cung mà chú cho cảnh sát trước đây, chú nói bà chủ chú cũng tức là bà Mã từng gọi điện thoại cho chú trước khi vụ án xảy ra, biểu chú giết chết nạn nhân. Vậy rốt cuộc bà ấy đã nói gì trong điện thoại vậy? Lúc đó tôi sợ quá nên nói bậy bạ thôi. Bà Mã là người tốt đó,
Bà ấy rất tốt với tôi. Lucilla, tôi có thể sửa lời khai trước đó với cảnh sát không vậy? Nè anh. Xin lỗi sếp. Nè, ngồi xuống. Bình tĩnh đi. Tôi biết là bà Mã có ơn với chú. Cộng thêm hôm qua bệnh tim của bà ấy tái phát. Chú nghĩ là chú hại bà ấy. Chú cho là mình lấy oán trả ơn cho nên chú muốn chịu thay bà ấy. Nhưng mà bây giờ chúng ta nói là một mạng người, chuyện gì cũng phải để qua một bên đúng không? Chú có hiểu hay không? Chú cứ nói là chú không có cố ý giết người, nhưng lại không nói được cuối cùng vì sao chú lại giết người. Như vậy tôi rất khó giúp chú. Hay làm vậy đi chú Căn à. Nếu như chú thực tình có nỗi khổ gì đó, hay là để chúng tôi thông báo cho vợ chú ở dưới quê cho bà ấy đến thương lượng với chú. Không được. Mấy người đừng có cho vợ của tôi biết. Ngồi xuống đi. Chú Căn à. Chú Căn, bình tĩnh đi. Chúng tôi không báo cho vợ chú biết. Ngồi xuống, bình tĩnh đi. Vợ tôi là người quê mùa, không có biết gì hết. Hiện giờ bà ấy đang bệnh. Mấy người đừng bao giờ làm cho bà sợ. Nếu như chú thương vợ chú như vậy thì chú càng phải nói sự thật ra. Bằng không, nếu thực sự bị phán tù chung thân, sau này chú làm sao mà lo cho vợ chú được. Còn nữa nha, cô gái đó chỉ mới có 28 tuổi thôi. Lẽ ra thì ngày tháng còn dài, tương lai tươi sáng. Còn chưa kết hôn, chưa có con cái, đã bị chú một dao đâm chết như vậy. Người ta cũng có cha mẹ mà chú. Đủ rồi. Lucilla, những gì tôi muốn nói tôi đã nói hết rồi. Nếu cậu thấy cãi được thì cãi, nếu không được, đây đều là ý trời cả. Tôi về phòng giam đây. Hamburger tới đây, ăn thông thả nha. Chú Căn nói thiệt tình, không biết được nói ổng ngu hay là trung thực nữa. Vì trả ơn, một mình gánh hết tội trạng. Còn có một khả năng, có lẽ là chú Căn vừa vào sở cảnh sát thì sợ gần chết mới nói là bà Mã sai khiến ổng. Thật ra là bà Mã vô tội. Nếu là phải, chú đâu cần câm nín không khai bà Mã ra chứ. Chắc có lẽ ông ấy lương tâm, ổng bị trỗi dậy thôi. Dĩ nhiên anh nói vậy rồi. Cảnh sát chỉ viên giúp cảnh sát rồi. Vậy thì không phải. Cải án và tra án đều phải là khách quan như nhau. Không thể nói người này tội nghiệp thì giúp, cô gái này đẹp thì giúp cổ. Tôi nói vậy phải đúng không? Hả? Sao ăn sườn heo của tôi vậy? Chỉ có một khả năng, chính là chú Căn bị người ta bắt trốn chân đau. Chuyện này có liên quan gì tới sườn heo? Vậy anh cũng phải có chút cống hiến chứ. Một người tài xế quèn thì có chân đau gì để nắm chứ. Không phải chân đau thì chân phong thấp, không thì nắm chân. Cho nên mới nói anh không có chút tinh thần tra rõ nguồn gốc gì hết, đáng đời làm thanh tra quèn suốt đời. Anh biết tôi là thanh tra quèn thì được rồi. Án nhỏ mới phái tôi đi làm. Mẹ làm rớt con đến tìm tôi, lại phận mất con cũng tìm tôi. Những vụ án lớn như mưu sát thì không có phần tôi đâu, có phải vậy không? Alo. Shopping đang cuối tháng đó. Không phải. Cuối tháng án mạng rất là nhiều, em biết đó. Như là mưu sát nè, cưỡng hiếp cấp 1 nè. Toàn bộ đều bắt tụi anh đi tra. Làm thanh tra là vậy đó. Được. Anh sẽ cố gắng đi mua sắm với em. Ngoan. Mưu sát hay cưỡng hiếp cấp 1 đều cần anh đi tra hả? Là anh tự nói nghe không? Dù chú Căn nhờ anh hết á. Không phải chứ. Đinh à, tôi có vấn đề này không hiểu. Cặp bồ cực khổ như vậy thì cặp bồ làm gì? Thì đó. Dĩ nhiên là cậu không hiểu rồi. Nho ăn không được là nho chua. Có phải vậy không? Ê, có sáng kiến. Trong 3 người chọn đại một người ra, theo đuổi cô trứng cá đó. Biểu cô hãy nương tay. Vậy chú Căn được cứu rồi. Ý tưởng hay đúng không? Nè. Chỉ còn lại khẩu lễ pháo hoàng gia cuối cùng như cậu thôi đó. Huống chi vụ này là vụ cậu tái xuất, chiều chút hy sinh nhan sắc. Sếp à, bây giờ là sếp đang dạy người khác tiến hành giao dịch phi đạo đức đó. Là tội hình sự. Lucilla, anh nói đi. Là án gì? Làm sao tra? Vụ này vừa xem lại biết bà già giàu đó là chủ mưu rồi. Bằng không chú họ của tôi sao khi không giết cô gái đó chứ. Nè, nghe nói là luật sư cãi giùm cho bà đó là con của thím Quỳnh đó. Đúng vậy không? Cô trứng cá. Phải mà. Nè, sáng đừng có nhắc người, tối đừng có nhắc ma. Cô trứng cá.
Cô biện hộ cho bà nhà giàu đó công kích chú tôi hả? Phải. Phải cô không vậy? Nè, con gái tôi biện hộ cho ai có liên quan gì tới cậu, có cần mọi người cho phép hay không? Mấy người dám nói năm đó không nhận ơn của chú tôi không? Chuyện nào ra chuyện đó. Chú của cậu tự nhận mình giết người đó. Hơn nữa con của tôi chỉ làm việc theo công thôi. Nó làm việc không hổ thẹn với thiên địa lương tâm. Cậu lo cho chú của cậu vậy. Hay thay ổng nhận tội luôn cho rồi đi. Tiêm cưỡng từ đoạt lý. Tóm lại là hàng xóm với nhau. Biện hộ cho người khác để tấn công chú tôi là không đúng. Tôi hỏi mọi người đi, có đúng không? Dĩ nhiên là không đúng rồi. Thằng Quy nói đúng lắm. Xem thường người nghèo chúng tôi là không đúng Đúng rồi. là vong ơn mọi nghĩa mà. Cô nghe hàng xóm nói không? Án phải qua thẩm tra mới biết được sự thật. Con gái của tôi chỉ làm theo luật mà thôi. Huống hồ sau này phán chú Căn có tội hay không cũng không phải là do con gái tôi phán. Không ai nói lý lẽ hết. Tôi không bán cho mấy người đó đây đi. Cha, bà Dương đúng là giận dữ ha. Má thì không hiểu con. Cả Hồng Kông nhiều vụ án như vậy, sao con không nhận, lại cứ phải nhận vụ án này làm cái gì? Má đừng có nghe mấy lời của họ thì... Họ nói rất là đúng. Đây rõ ràng chửi con giúp người ngoài không giúp người của mình. Con không nhận thì cũng có người khác nhận thôi. Vậy cứ để cho người khác nhận đi. Má à, má đừng cứ tưởng làm đại luật sư là oai phong lắm, mở cửa ngồi đó là có mối làm ăn tới. Vô danh thì vô lợi. Má cũng biết mà, chi phí mở văn phòng luật sư ở Trung Hoa rất là cao. Nếu như bản thân con giỏi, ở đâu cũng mở được văn phòng luật sư. Như luật sư La đó, cũng mở ở Thâm Thủy Bộ vậy. Má tưởng là anh muốn sao? Làm gì ở Trung Hoàng không có ai mời ảnh, cho nên mới lưu lạc làm ăn ở Thâm Thủy Bộ thôi. Người phải nhìn lên cao. Tư Khổ nói rất đúng đó. Cổ không nhiều như vậy, tôi lại bắt cổ ở Thâm Thủy Bộ suốt đời, giống như vợ chồng của tôi sao? Anh Trung cũng nói vậy rồi. Má và ba đặt tên cho con là Tư Khổ, cũng là muốn con nhớ những ngày tháng cực khổ trước đây, cố gắng thoát nghèo thôi. Tóm lại đạp lên hàng xóm để đi lên thì không tốt lắm. Huống hồ chú Căn đó thật tình đã giúp chúng ta rất nhiều rồi. Con biết chứ. Lúc nãy má cũng biết nói là chuyện nào ra chuyện nấy. Nếu người nào cũng công tư không phân thì trên đời này còn công nghĩa của pháp luật không? Thôi tóm lại má nói không lại con rồi. Nè, má đi đâu vậy? Con xử vụ án lớn như vậy, dĩ nhiên là má phải tẩm bổ cho con rồi. Má đi tìm nguyên liệu, nấu canh cho con uống. Nè, tóm lại con hứa với má, vụ này con nhất định làm theo trình tự của pháp luật, không làm việc gì trái với lương tâm, chịu không? Má tin con mà. Má mau vô hầm canh đi, nhớ nấu lửa lớn nha. Tại sao vậy? Má phải uống với con chứ, má phải dưỡng khí để mắng những lối xóm đó chứ. Mất công nói với con quá. Cô trứng cá. Cẩn thận. Hả? Lucilla. Lucilla, anh không sao chứ? Mà chàng này nói chú tôi mưu sát, tôi hận cổ muốn ném phân vô cổ đó, anh làm gì đỡ giùm cổ vậy? Nếu như anh ném phân vô cổ thiệt, tôi không có đỡ cho cổ đâu. Hả? Anh sao vậy hả? Tôi sẽ thưa anh. Thưa cái gì mà thưa? Nè, muốn thưa phải tôi thưa mới đúng chứ, anh đâu có liền trúng cô đúng không? Còn không đi, đi. Tôi để mặt Lucilla thôi. Nè, đứng lại đi. Làm cái gì vậy? Anh đừng tưởng đỡ cho tôi một dĩa mì thì tôi muốn gặp anh thêm. Hôm đó anh làm dơ áo của tôi còn chưa tính sổ với anh đó. Coi như quê đi. Tôi thật không biết là nên nói cô khôn lanh hay là nên nói cô tính kỹ đây nữa. Tôi không biết là anh nói cái gì. Ý của tôi là chuyện gì cũng phải trả giá hết á. Cô đã nhận vụ của bà Mã thì phải liệu trước là sẽ đắc tội với lối xóm ở đây rồi. Cậu Quy có hơi sốc nổi một chút, cho nên tôi khuyên cô thời gian này phải đợi con đường này không có ai rồi mới về nhà. Tôi đi ngay đứng thẳng, sao phải sợ họ chứ? Anh họ. Còn nói không sợ. Nè chết rồi, chú Căn tự sát trong trại giam đang ở bệnh viện. Mau lên xe đi. Chúng tôi là luật sư đại diện của Lê Mộc Căn. Tình trạng của ổng sao vậy? Lê Mộc Căn thắt cổ tự sát trong trại giam. May mà chúng tôi kịp thời phát hiện, đưa vào bệnh viện. Bác sĩ nói ổng đã không sao, nhưng tinh thần không được ổn định, đang nghỉ ngơi trong phòng bệnh. Chúng tôi vào đó được không? Chú Căn.
Bà Mã rất tốt, và lại không có trách chú. Bà biết chú sẽ vì giết người mà quá hoảng sợ, hoặc có lẽ bị luật sư sai khiến nên mới nói vậy thôi. Bà ấy không trách tôi chứ. Hôm đó ở ngoài tòa, tôi thấy bà ấy nhìn tôi giận dữ. Tôi không có mặt mũi nào ngước đầu lên nhìn bà ấy nữa. Tôi biết tôi nợ bà Mã rất nhiều. Tôi cũng rất ân hận đã nói bậy nói bạ như vậy với cảnh sát. Tôi thật không muốn chỉ chứng bà ấy ngoài tòa đâu. Nhưng từ khi xảy ra chuyện đến giờ, không tối nào tôi ngủ được hết. Vừa cho bắt là tôi nhớ tới cô gái đó, với lại bộ dạng cậu chết không có nhắm mắt. Chú Căn, chú nghĩ đến người chết chỉ bằng nghĩ đến người sống thì còn hơn. Chú Căn à, chú Căn đang nghĩ gì vậy? Mấy hôm nay có phải là có người đến thăm chú không? Có nói gì với chú phải không? Chú Căn à, nếu như chú chết như vậy, để cho hung thủ tiêu diêu ngoài pháp luật, thì Thường Thu Bình chết thật là không nhắm mắt. Còn nữa chú Căn à, chú quên là ở quê nhà còn có vợ sao? Chú chết đi, bà ấy phải làm sao đây? Tại sao mấy người không cho tôi chết đi? Cái mạng này là của tôi mà. Mấy người có quyền gì mà không cho tôi chết chứ? Tôi không muốn làm mất mạng người khác. Tôi đã giết người, trong đời này tôi không có yên đâu. Tôi đáng chết. Tôi phải một mạng đền một mạng. Tôi đáng chết mà. Tại sao không cho tôi chết vậy? 我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道，如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功，so what？为什么自卑？干嘛要后悔？Yeah yeah，就算再多挫折，我都不认失败。拜托，13岁小孩太多，很想看我受害。把我口口声声的说到头来，结果还是一场空。谁说我不能自己来？这不用双手牵手，掌握好的机会不多，这是我的球，又干嘛不做？为什么自卑？干嘛要后悔？Yeah yeah，就算再多挫折，我都不认失败。我不会流泪。没时间